Chào mừng các bạn đến với podcast Tản Văn tối thứ tư trên các nền tảng của báo Thanh Hóa. Các bạn thân mến, những cơn gió bấc của mùa đông thường cứa vào da thịt, đánh thức con người ta sống lại những kỷ niệm buồn. Còn với Võ Thị Thu Hương, chị lại đem đến một sự nồng nàn từ những mùa đông cũ. Mời quý vị cùng nghe Tản Văn Nồng Nàn Đông Sang của chị qua giọng đọc Đan Chi đầy cảm nhận. Mùa đông tuổi thơ tôi là những buổi chiều còn vương chút nắng hanh hao. Lũ trẻ lùa đàn bò vào rừng thả rông. Làn gió đầu đông điều hưu, chiếc áo bông mỏng sờn vai không đủ ấm. Khi đông sang, dòng suối trong vắt, róc rách quấn quýt những bàn chân trần nứt nẻ. Tiếng cười nói, tiếng trêu chọc, tiếng suýt xoa, một góc rừng xanh rộn rã. Hương cỏ mật thơm thơm ngọt lừ lan ra trong tiếng nhai sột soạt của đàn bò. Chúng tôi đi nhặt củi khô, trụm bếp dưới triền núi. Ánh lửa bập bùng sưởi ấm cả không gian tùm cỏ cây lau lách. Làn gió lạnh đầu đông vội vàng trốn trong khóm cây sang cây nứa. Khi than đã đượm hồng, vùi vào bếp mấy củ sắn nhộ ở ven đồi. Sắn chín nứt vỏ thơm lừng, thổi phì phù phì phụm. Vừa ăn vừa ngắm những đụn khói trắng đục cuồn cuộn bay lên bầu trời xôn xao gió. Nơi ấy có đàn chim én gọi nhau chập chờn tìm nơi tránh rét. Có đám mây xám bạc đang hẹn hò mùa đông một cuộc dạo chơi kỳ thú. Những ngày có sương muối, lũ trẻ chăn bò ngỡ ngàng trước khu rừng trắng xóa như tuyết. Ấy là cây muối, loài cây mảnh khảnh như cây xoan. Sương muối rơi âm thầm, đọng vào từng chùm hoa li ti, nhỏ xíu, rồi ngưng tụ thành những hạt muối mảnh mai trong suốt tựa thủy tinh. Lũ chúng tôi nhón chân níu cành, ngắt một chùm hoa và chọc chẹp nếm thử. Vị mặn mặn đầm đầm thấm vào đầu lưỡi. Vị mặn độc đáo của núi rừng làm lũ trẻ thích thú. Môi má đỏ ửng giữa cái lạnh căm căm, giữa từng bước ngúng nguầy của cô nàng xó bấc. Mùa đông về trong bóng sáng và tiếng thở dài của nồi. Gió bấc vi vút, sương muối răng răng, lạnh lùng dưới lên vườn sau mỗi đêm. Mấy luống cà chua bắt đầu ra hoa, những chùm hoa năm cánh vàng nhạt nhỏ xíu, xòe ra như ngôi sao biết cười. Những cái lá xanh xanh êm ái. Vậy mà sau một đêm tắm trong làn sương muối, mấy chiếc lá dễ thương héo queo héo quắt như bị nhúng vào nước sôi. Nổi tiếc ngần ngơ, cả ngày thở dài thườn thượt. Mùa đông tuổi thơ tôi là tiếng gió bắc rít từng hồi sắc ngọt như có ai quất roi mây vào không khí. Là mưa phùn lích rích rơi trên nhành khế lác đác mấy nụ hoa tím tím, lúc liều chùm quả non. Trên tàu lá chuối khô xào xạc, trên cây trứng gà còn sót vài quả vàng ươm nưng nức. Mùa đông là mỗi buổi sớm mai, trời rét căm căm, đôi bàn tay lạnh cóng bút nhức như gai bưởi chích vào da thịt. Bóng mẹ lúi húi bên bếp lửa bập bùng, mẹ đang rang vài bát cơm nguội cho con ăn lót dạ. Bên cạnh mẹ luôn có một giỏ len sặc sỡ đủ màu. Tôi thấy mẹ đan áo từ khi hoa cúc vàng còn ngập lối ngõ, từ khi mùi thị chín vẫn vít cả trời thu. Mẹ nói phải đan áo sớm như vậy cho các con kịp mặc khi gió bấc về. Đôi bàn tay gầy gò mảnh khảnh của mẹ thoăn thoắt, mẹ đan nhanh đến nỗi không cần nhìn mà mũi len vẫn đều tăm tắp. Hai cái quai đan trơn bóng nhịp nhàng như nhảy múa. Có lẽ mẹ tôi đẹp nhất, dịu dàng nhất là lúc ngồi đan áo. Díu dít quanh mẹ là những đứa con thơ, đứa nào cũng háo hức muốn áo của mình phải xong trước. Khi mưa phùn dày hạt, khi đàn chim én đã rủ nhau về phương Nam tránh rét, để lại một khoảng trời vắng lặng, thì những chiếc áo len đủ màu mẹ đã đan xong. Hơi ấm tình mẹ, hơi ấm từ những chiếc áo len rực rỡ, khiến cho mùa đông trở nên dịu dàng, yên bình và nồng nàn như hơi thở, hồn vía của quê hương. Mùa đông trong ký ức tôi là những cọng dạ vàng hươm, bố đang thành những tấm nệm cho các con ngủ ấm.
Đêm đêm gió bắc vẫn ngạo nghễ lượn lờ qua từng khóm cây bụi cỏ trong vườn, vẫn ương bướng luồn lách qua mọi khe hở trong căn nhà đơn sơ. Chị em tôi ôm nhau cuộn tròn trong cái chăn chiên như những con tằm nằm trong kén. Cái ấm áp, cái hương thơm nồng nàn bình dị của những cọng xạ, của những bông nếp nương đưa lũ nhỏ vào giấc ngủ say nồng, miên man. Mùa đông trong tôi là căn bếp nhỏ bập bùng ánh lửa hồng. Khi than sắp tàn, chị gái tôi ra sau hiên nhà ôm vào bó củi khô to tướng. Cả căn bếp lại sáng bừng ấm áp như chưa hề có sét ngọt đi qua. Cứ mỗi một mùa đông trôi, chị em tôi như chim đủ lông cánh bay đi muôn nẻo. Dẫu có đủ đầy vật chất, vẫn luôn quay quắt nhớ thương những tảo tần, những mùa đông bình dị nồng nàn của quê hương.